Aero Sport 214 máy dầu này, nâng cấp chìa khóa đầy lỗ Smart Key này và lên full vô lăng cruise control và khiển media nhá. Đây, bộ này là tích hợp đầy lỗ từ xa luôn này. Đấy, khởi động máy từ xa nhá, mùa hè này rất là tốt, lỗ trước cho nó mát máy. Tắt máy này. Đấy. Lỗ máy đi. Đấy, giờ không phải cắm chìa nữa nhá. Đấy. Bấm nút start là khởi động lỗ máy rồi, một chạm thôi. Rồi tắt máy đi. Đấy, bỏ chân ra này. Đấy, lỗ từ xa này. Đấy, mùa hè rất là tốt. Đây, lên cruise control đây. Đấy. Cruise control ga tự động nhá. Đấy. Đấy, màn hình Android này. Thôi, làm đi. Rồi, tăng giảm âm lượng này. Đấy, cho nhỏ đây. Cắm cho lên.